công ty dược mỹ phẩm Dr. Vũ Pharmaceuticals. Xin chân thành cảm ơn quý đồng hương đã thương mến và ủng hộ dược mỹ phẩm của công ty trong nhiều năm qua. Trước thềm năm mới Tân Sửu 2021, xin kính chúc quý đồng hương cùng toàn thể gia quyến một năm mới an khang thịnh vượng, dồi dào sức khỏe, hạnh phúc, may mắn và thành công.